Anh em làm công trình chắc không lạ gì Tổ Tổ. Đây là máy khoan búa Tổ Tổ TG111165E, công suất 1050W, khoan khỏe, làm việc nặng vô tư. Máy có hai chế độ: khoan tường, khoan gỗ, thép. Bật khoan búa là ăn tường, ăn bê tông, gạch rất nhanh. Hai cấp tốc độ từ chậm chính xác tới nhanh mạnh. Khoan mũi nhỏ hay mũi lớn đều kiểm soát tốt. Độ kẹp tới 16 mm, gắn được nhiều loại mũi, không kén việc. Làm điện nước, điều hòa, treo kệ, khoan sắt gỗ trong xưởng hay sửa nhà, một máy cần hết. Máy chạy đầm, ít rung, bền, khỏe, dễ dùng, đúng kiểu thợ cần là có. Em cần máy khoan búa mạnh, rất hợp lý, làm lâu dài thì con Tổ Tổ này lựa chọn chuẩn bài cho anh chị em mình rồi nha các bác ơi.